À, mày 833888 bao, thằng nào kìa? 3888 bao, thằng nào kìa? Bú kìa. Địt mẹ mày, cho em xin con 11 đi. 11, địt mẹ mày! Anh đã bảo rồi! Anh đã bảo hôm nay kết con 11, 13! Anh đã bảo rồi mà! Địt mẹ, 13 ăn xin hai luôn. 13 nữa ăn xin hai luôn. Nốt con 13 nữa nhá boy. Nốt con 13 nữa, nốt con 13 nữa. Nốt con 13 nữa. Nốt con 13 nữa. Nốt con 13 nữa. Anh địt con mẹ, hôm nay anh kết con 11, 13 lắm mẹ. Anh kết lắm mẹ. 13 đi, ăn cái xin hai luôn, 13 đi. 13 đi.